Đường ai nấy đi với Phương Khánh sau cuộc thi, buổi tiệc thân mật của Phương Khánh. Rất nhiều người thắc mắc tại sao anh lại không có mặt. Hôm đó, tôi gửi thông điệp cho Phương Khánh và gợi ý cô ấy mời 15 ngôi sao danh vọng khác, nhưng cô ấy từ chối. Phương Khánh xuất thân từ ngôi sao danh vọng. Tôi nghĩ liệu mình đến đó, những người khác có nghĩ gì và nếu mình không đến thì có khiến Phương Khánh không vui hay không? Sau khi cân nhắc, tôi quyết định không tới dự bởi với Phương Khánh. Tôi đã làm tròn trách nhiệm của một người đào tạo, lăng xê để cô ấy có danh hiệu. Thêm vào đó, tôi nghĩ nếu mình đi thì sẽ phải trả lời những scandal liên quan đến cô ấy như thế nào. Nên tôi nghĩ im lặng là lựa chọn khôn ngoan nhất lúc bấy giờ. Cho đến giờ anh vẫn im lặng về những tin đồn liên quan đến Phương Khánh, phải chăng đó là sự thật? Tôi là một trong những nhân vật của câu chuyện scandal đó, nên tôi hiểu rõ nhất và chính xác nhất. Tôi biết Phương Khánh thông qua anh Kiệt. Tôi là người đứng giữa, không thể bênh ai, không thể trách ai. Nhưng đó là những tin đồn có căn cứ. Người ta thường nói một nửa sự thật không phải là sự thật. Nhưng thật ra, không có lửa làm sao có khói. Đó là những chuyện thuộc về cá nhân. Ở vị trí của tôi chọn cách im lặng. Bản thân anh thấy Phương Khánh đối với mình ra sao? Anh Kiệt nói Phương Khánh vô ơn bởi mối quan hệ của họ là mối quan hệ tình nghĩa. Với tôi, quan hệ với Phương Khánh chỉ là công việc và đến ngày 13 tháng 11 năm 2018, chúng tôi đã hoàn tất công việc đó. Hiện tại, tôi đã ngưng hoàn toàn việc hợp tác với Phương Khánh. Tôi đã tạo ra một Phương Khánh dành vương miện mít ớt. Những người tôi cần là những người có chuyên môn, có bề dày kinh nghiệm. Cô ấy lại chưa đạt tới tầm đó nên Phương Khánh có xuất hiện hay không trong những sự kiện sau này của tôi là không quan trọng. Tôi nghĩ mọi người sẽ bàn tán không ít việc cả hai không còn mối liên hệ nào sau cuộc thi. Tất cả mọi người đều đã bàn tán và đàm tiếu về một mối quan hệ có cái kết không có hậu. Tôi cũng cân nhắc rất nhiều mới đưa ra quyết định ngưng hợp tác. Và tôi hài lòng với quyết định của mình. Còn về tin đồn phía anh mua giải cho Phương Khánh thì sao? Trong một cuộc thi, người được nhiều nhất chính là người đăng quang. Tôi khẳng định tôi không bỏ tiền ra để mua giải. Giải đó mà mua được thì không đến lượt tôi đâu. Nhưng nếu nói chúng tôi không có can thiệp là không đúng. Tôi dùng tiền để lên chiến lược làm sao để bạn ấy có thể giành được giải là có. Việc người Việt xuất hiện trong thành phần ban giám khảo của Mít ớt cũng là sự sắp đặt của chúng tôi. Đó là một vị trí vô cùng quan trọng. Tôi dùng tiền để tài trợ và quyền lợi của tôi là phải có được vị trí một ban giám khảo trong cuộc thi năm nay. Nhiều năm đào tạo Hoa hậu thi quốc tế, anh nhận được những gì? Trước đó từng có thông tin Phạm Hương cũng không hòa thuận với anh. Tôi hoạt động trong lĩnh vực này mười mấy năm rồi. Tôi chứng kiến nhiều và gặp nhiều. Tôi nghĩ tương lai cũng sẽ vẫn như vậy. Các bạn trẻ nhìn ở góc độ khác với chúng tôi nên việc đấu tố, không hài lòng vẫn sẽ tiếp diễn. Mối quan hệ giữa bầu sâu và người đẹp bao giờ cũng chua cay vì cả hai không bao giờ thỏa mãn được lợi ích đôi bên với nhau. Mục đích của tôi là muốn dừng lại ở nhà đào tạo để lấy thương hiệu cho mình. Dù thế nào, không có Phạm Hương, không có Phương Khánh. Mọi người cũng không công nhận tôi là một nhà đào tạo như hiện giờ. Tôi và Phạm Hương giữ mối quan hệ bình thường. Chúng tôi không quá thân mật vì cộng tác không nhiều cũng không đến mức không hài lòng, tránh mặt nhau.
Nhiều dự án tôi đưa ra nếu Phạm Hương thấy có lợi, cô ấy vẫn tham gia. Vẫn chọn Phương Khánh đi thi nếu được chọn lại. Phương Khánh sau khi đăng quang khá chìm và vướng nhiều giờ căng đan. Nếu được chọn lại, anh có chọn cô ấy đi thi Miss Earth, đó là một điều đáng tiếc. Phương Khánh có một đơn vị để định hướng chiến lược, cô ấy có được lòng người khi ghi được chiến tích Việt Nam chưa từng có. Nhưng cô ấy không thể vỗ cánh bay lên được. Tuy nhiên để lựa chọn lại, tôi vẫn chọn Phương Khánh đi thi vì cô ấy có bản lĩnh để chiến đấu trong cuộc thi này. Cái tên vướng mắc nhiều nhất với những người đẹp trong showbiz đến nay có lẽ vẫn là Phúc Nguyễn. Tại sao anh lại thích chơi với lửa nhiều như vậy và không rút ra kinh nghiệm? Lửa có thể làm tan mọi thứ, nhưng chúng ta cũng cần lửa để nấu ăn. Không phải tôi không rút ra được kinh nghiệm gì. Các bạn có được danh hiệu thì tôi có được sự công nhận của mọi người. Tôi không đủ sắc đẹp, chiều cao để đứng trên sân khấu giành danh hiệu. Tôi đi tìm cho mình một danh hiệu khác. Đó là sự công nhận của mọi người. Để có được danh hiệu cao nhất cho Phương Khánh, toàn bộ ekip đã phải bỏ ra bao nhiêu tiền. Phương Khánh có được vị trí như ngày hôm nay cũng không phải tự nhiên mà có. Để có được ngày hôm nay, số tiền bỏ ra là khoảng tầm 10 tỷ đồng, một số tiền không hề nhỏ. Để nói về kinh tế thì tôi lỗ hoàn toàn, nhưng để nói về cái danh tiếng thì tôi cũng có được khá nhiều. Đối với showbiz, lời của tôi là danh. Sao Việt Đính Chính từng gặp HNIE sau khi bị bóc phốt nói dối. Phương Khánh khiến dân mạng không thể thương nổi Sao Việt bị tố nói dối không quen HNIE. Phương Khánh bất ngờ đính chính. Tôi từng gặp chị ấy rồi Sao Việt hot. Dò gì clip chứng minh Hoa hậu Trái đất 2018 Phương Khánh nói dối khi một mực khẳng định không quen HNIE Sao Việt sau ông bầu Trần Kiệt, trưởng ban tổ chức Hoa hậu Biển Việt Nam toàn cầu tố Phương Khánh trốn trách nhiệm Á hậu.